Theo kinh nghiệm quan sát của mình, là một người đào tạo trong lĩnh vực mô hình thông tin, thì trong số hàng trăm học viên, những người ưu tú nhất có một điểm chung là tất cả họ đều học với sự đam mê. Những yếu tố khác như tuổi tác, kinh nghiệm hoặc bằng cấp không có nhiều ý nghĩa trong việc quyết định người đó có giỏi không. Và tôi tin rằng nếu các bạn chưa giỏi trong việc này thì có thể các bạn chưa thật sự ưu tiên hoặc chưa tìm ra mục đích thực sự để tập trung nghiêm túc với bộ môn này. Một lời khuyên dành cho các bạn: hãy học và kiếm tiền khi chúng ta còn thời gian. Kiến thức chính là tài sản không bao giờ bị mất đi. Điều đáng ngại nhất chính là chúng ta không làm gì cả và ngoài kia, đối thủ của mình đang tiến bộ từng ngày. Đăng ký học để trở thành đối tác trong các dự án sắp tới của TechBeam.